file từ PDF Max qua phiên bản 2D kép như thế nào nha. Thì đầu tiên là mình mở cái file PDF Max ra, nhưng mà cái file này nó rất là nhiều cái mặt phẳng nên là mình phải làm cho nó gọn lại. Chọn vô cái thì nó có cái mục gọi là Pro Optimize. Cái phây của nó là 20.000, mình giảm xuống còn 10%, 10% được không? Càng giảm càng nhẹ, ok. Kết nối. Ok, ta lưu lại.